Là thú, chuẩn bị chiến đấu. Khoan đã, hệ thống không báo tín hiệu nguy hiểm hay lợi ích gì. Khải ca, Dương ca, cảnh sát Hoàng, mau cứu tôi với. Tôi không phải thú mà, tôi không phải. Cánh tay phải của tôi thỉnh thoảng không nghe theo sự điều khiển. Tôi cũng hết cách rồi. Mọi người bình tĩnh, cậu ấy là người thức tỉnh, cũng là thành viên của 12 con giáp chúng ta. Thật sự là người của 12 con giáp sao? Anh nói cậu ta là người của 12 con giáp. Cậu ta thuộc con giáp nào? Sao tôi chưa từng nghe nói qua? Nhưng rõ ràng đây là cánh tay của thú mà. Tránh ra. Thằng Tuấn Mập này sao thế không biết, lại nhằm đúng hôm nay mà phát tác. Mau theo tôi. Là con bé chủ sạp hàng kia. Sức lực đâu ra mà mạnh thế này? Cô muốn đưa tôi đi đâu? Con bé này có gì đó không ổn. Chẳng lẽ chuyện hỗn loạn bên trong cũng liên quan đến nó? Nói đi, cô là ai? Rốt cuộc muốn làm gì? Cái này cho anh. Cho tôi. Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Anh đi vòng quay mặt trời với ta. Găng tay này cho anh. Thức hoang dã, không nói dối. Tên này không hề có chút định ý nào. Hình như thật sự chỉ muốn đi vòng quay mặt trời. Vương Khải, tình hình Tuấn Mập thế nào rồi? Không sao, từng đứa một nghe danh 12 con giáp là câm như hến. Cánh tay của Tuấn Mập nổi điên cũng không phải lần một lần hai, quen là được. Xem ra, bên đó cũng không cần mình. Vậy nói rồi nhé, tôi đi vòng quay mặt trời với cô. Cái găng tay này tặng tôi. Mau lên đây, chúng ta lên nơi cao nhất. Con bé này thân thủ không tệ. Rốt cuộc lai lịch thế nào? Cô, tên là gì? Sở Tuyết. Chưa từng nghe qua cái tên này. Nhưng nó ra tay hào phóng thế này. Có khi nào là con gái của một vị cao tầng nào đó trong Bách Xuyên đoàn không? Nhưng nó ăn mặc rách rưới thế này. Cũng không giống. Sở Tuyết, cô là người của Bách Xuyên đoàn phải không? Không phải. Người của Kỳ Lân Công hội? Không phải. Vậy là tán nhân à? Không phải. Ta là quỷ. Hân hạnh. Lần đầu tiên được diện kiến quỷ đó. Muốn dọa ta à? Còn non lắm. Con nhóc này mà là quỷ thật á? Thế ta chẳng phải thiên mệnh chi tử sao? Anh không sợ quỷ sao? Đương nhiên là sợ. Nhưng sư phụ của ta nói, với thực lực hiện tại của ta, gặp quỷ là chết chắc. Ta cũng lời chạy rồi. Sư phụ anh nói đúng đó. Vòng quay mặt trời cũng đi rồi. Giao dịch của chúng ta coi như hoàn thành nhỉ? Không giống vòng quay mặt trời trong tivi lắm nhỉ? Chủ yếu là công viên giải trí không có điện, không có đèn neon, nên không đẹp bằng trong tivi. Vậy à? Không sao. Nói là làm, phải giữ lời. Xem ra, tiểu quỷ này vẫn chưa hài lòng lắm. Cô muốn xem pháo hoa không? Pháo hoa? Được thôi, vậy cô nhắm mắt lại trước đi. 3, 2, 1. Đẹp quá. Khoan đã, đây là Hổ Thúc. Chúng ta làm sao để phân biệt quỷ đoàn? Đối với quỷ, không cần phải miêu tả, chỉ cần thoáng nhìn các cậu sẽ nhận ra ngay. Tuy ta không muốn dội ráo nước lạnh, nhưng nếu các cậu thật sự gặp phải, thì có nghĩa là chúng quyết định giết cậu. Cậu thực ra cũng không chạy thoát được đâu. Con bé này, không lẽ thật sự là quỷ sao? Nó không lẽ thật sự là quỷ chứ? Cảnh báo, bạn đang đối mặt với tình huống cực kỳ nguy hiểm. Cao Dương, cậu đi đâu vậy? Mau về đây, có chuyện rồi. Có một chủ sạp bị tấn công, hiện đang trọng thương hôn mê. Anh sao vậy? Pháo hoa còn nữa không? Tao muốn xem. Cảnh sát Hoàng, bảo mọi người chạy ngay đi. Tình hình gì vậy? Ngươi, thật sự là quỷ à? Đúng vậy, ta nói từ sớm rồi mà. Ngươi đến để giết ta sao? Không phải, ta đến để ăn thịt ngươi. Dù không có chút cơ hội thắng nào, cũng không thể ngồi chờ chết. Khoan đã, có gì đó không đúng. Nếu Sơ Tuyết ngay từ đầu đã định ăn thịt mình, vậy tại sao hệ thống ban đầu lại không phát hiện ra? Hay là ý định ăn thịt mình của Sơ Tuyết mới chỉ nảy sinh vào khoảnh khắc vừa rồi? Không đúng, khả năng này không lớn. Vậy chẳng lẽ nguy hiểm thực sự không phải đến từ Sơ Tuyết? Pháo hoa lại đến rồi. Nhưng mà ta đã đổi ý từ lâu rồi. Ta muốn cùng ngươi làm bạn. Bạn bè. Không vấn đề gì. Chỉ cần ngươi không thịt ta, đừng nói là bạn bè, làm gì cũng được. Vậy nghe ở tay. Xấu rồi, tỷ tỷ đến rồi. Ta phải đi rồi. Cao Dương, lần sau gặp lại nhé. Lần sau, gặp lại. Hú hồn hú vía,
Cảnh báo của hệ thống vừa rồi chắc là do tỷ tỷ của Sơ Tuyết gây ra. Nếu mình ra tay với Sơ Tuyết, chết không nghi ngờ. Đúng là một phen thập tử nhất sinh từ Quỷ Môn Quan trở về. Cao Dương, cố lên, chúng tôi đến rồi. Con thằn lằn quái kia đâu, để tôi xử nó. Bị thương rồi hả? Tôi không sao, nó đã đi rồi. Tôi đã bảo các cậu chạy đi rồi mà. Còn tới đây làm gì? Anh em cậu trình độ thế nào? Chẳng lẽ lại sợ? Không sao rồi, để sau nói chi tiết. Là kẻ giả mạo chủ sạp hàng đưa cậu đi sao? Lai lịch thế nào? Bên này tình hình thế nào? Lúc Tuấn Mập nổi điên, chúng tôi rất khó khăn mới giải thích rõ ràng với mọi người. Nhưng không lâu sau, lại có người phát hiện một chủ sạp hàng hôn mê trong phòng chứa đồ. Cậu hình như đã mua đồ ở sạp hàng đó. Thế là lập tức gọi điện cho cậu. Vết thương của hắn dường như có một luồng sức mạnh lạ đang chống lại và hóa giải năng lực của tôi. Nó đang bài xích và hóa giải trị liệu của tôi. Năng lực của tôi cứ như đấm vào bịch bông vậy. Rất bất thường. Luồng khí tức này rất kỳ quái. Không thuộc về thú, cũng không thuộc về người thức tỉnh. Thông báo xuống dưới, buổi tụ họp kết thúc ngay lập tức. Mọi người về nhà. Rõ. Địa điểm tụ họp sau này sẽ thay đổi. Tôi sẽ báo cáo lên trên, cũng sẽ thông báo cho mọi người. Giải tán. Rõ. Cô là chị Trần Huỳnh. Các vị của 12 con giáp, lâu rồi không gặp. Thật sự xin lỗi, chúng tôi buộc phải gián đoạn buổi tụ họp lần này. Đây là nguyền rủa. Tình trạng của cậu ta không mấy khả quan. Tôi nhớ, đúng là có loại thiên phú nguyền rủa thuộc hệ thần tích. Nhưng tình trạng của cậu ta hẳn là không phải do người thức tỉnh gây ra. Tôi phải đưa cậu ta về tổng bộ ngay. Nhưng tôi lo trên đường về lại bị tấn công lần nữa. Tôi hy vọng các vị có thể hộ tống chúng tôi về tổng bộ. Với tình hình hiện tại, Sơ Tuyết đối với mình, đối với Bách Xuyên đoàn không có địch ý thực sự. Còn tỷ tỷ của Sơ Tuyết dường như chỉ muốn tìm lại Sơ Tuyết, không hứng thú với người khác. Món nợ ân tình này có thể đáp ứng. Các vị, Bách Xuyên đoàn sẽ trả thù lao hậu hĩnh. Các vị cứ ra giá. Cô thấy thế này được không? Hôm nay chúng tôi ở đây, mua đồ được miễn phí, không vấn đề. Chỉ có điều, Vương Khải, hôm nay Tuấn Mập tình trạng không tốt lắm. Cậu đưa nó về trước đi. Chúng tôi đều không tự tin khống chế được nó. Chỉ có thể dựa vào cậu thôi. Được rồi. Thật sự xin lỗi, tôi không thể đưa kẻ lạc lối về tổng bộ được. Nhưng một kẻ lạc lối đặc biệt như vậy tôi chưa từng gặp qua. Chúng tôi cũng lần đầu gặp phải. Cậu ta thật sự không nguy hiểm chứ? Tạm thời thì không. Không những không nguy hiểm, cậu ta còn từng cứu mạng chúng tôi, không chỉ một lần. 12 con giáp của Nhiên Ngọa Hồ Tàng Long. Vậy chúng ta mau xuất phát thôi. Sa Diệp đâu? Cô ấy đang ở phòng nghỉ. Chị Trần, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Những người này là... Mau gọi cô ấy đến phòng y tế. Vâng. Cảm ơn ba vị. Các vị có thể đến phòng tiếp khách nghỉ ngơi một chút. Không sao, chúng tôi ở lại đây là được rồi. Cơ hội được chứng kiến thiên phú của những người thức tỉnh khác tôi không muốn bỏ lỡ đâu. Tránh ra. Đúng là nguyền rủa. Đưa cậu ta vào trong này. Các vị giữ khoảng cách với tế đàn. Ánh sáng và bóng tối giao hòa, sự sống và cái chết giao thoa. Ta tại đây nguyện cầu sự thánh khiết giáng lâm. Đây. Đừng tới đây. Tránh xa tôi ra. Sao rồi? Ra ngoài nói. Lời nguyền trên người hắn rất đặc biệt, là một luồng năng lượng rất quỷ dị và điên cuồng. Không phải đến từ người thức tỉnh, cũng không phải từ thú. Tôi rất khó để thanh tẩy hoàn toàn. Đây hẳn là năng lượng của Sơ Tuyết. Ma quỷ lại khác với người thức tỉnh và thú, nên mới khiến Sa Diệp cảm thấy xa lạ. Tóm lại những gì tôi có thể làm đều đã làm rồi. Tiếp theo phải xem tạo hóa của Giang Hạo thôi. Chắc ở đây không còn việc của chúng tôi, không làm phiền nữa. Hôm nay cảm ơn ba vị. Tôi sẽ trả thù lao cho các vị ngay. Sắp xếp người đưa các vị rời đi. Chị Huỳnh, chị Sa, Giang Hạo, cậu tỉnh rồi. Tôi, đây là sao vậy? Giang Hạo, cậu đứng yên đó, đừng cử động. Chị Huỳnh, tôi thấy khó chịu khắp người, muốn nôn mà không nôn được. Cánh tay nặng trĩu, hình như có thứ gì đó tự mình cử động. Lời nguyền hình như đã biến dị rồi. Đây là tổng bộ đấy.
Nếu cậu ta nổi điên lên thì phải làm sao? Đây là thứ quái gì vậy? Phải chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Khoan đã, có lẽ có cách giải quyết. Giang Hạo, bình tĩnh lại, đừng chống cự nó vội. Hãy xem nó như một phần cơ thể của anh. Chú này, sao có thể là một phần cơ thể của tôi được chứ? Mau giúp tôi chặt nó đi. Anh có thể tin tôi. Nếu tôi đoán không lầm, anh hẳn là bị một con mèo trắng cắn. Cậu, sao cậu biết được? Lúc đó, tôi ở trong kho nhìn thấy một con mèo trắng rất đẹp. Mắt xanh rất đẹp. Tôi còn tưởng là thú cưng của ai đó, muốn trêu nó một chút. Nó đột nhiên lao tới, cắn tôi một miếng. Chuyện này rất giống với tình trạng của bạn chúng tôi, Tuấn Mập. Cánh tay bị nguyền rủa này hút năng lượng từ cơ thể anh. Nó có ý thức riêng, nhưng cũng chịu sự khống chế của ký chủ. Khi cảm xúc của anh bất ổn, nó cũng sẽ bất ổn. Nên tôi mới nói, anh phải bình tĩnh lại. Đừng sợ, tôi tin cậu nhất định có thể. Chị Huỳnh, tôi biết rồi, tôi sẽ cố gắng. Hình như thật sự có tác dụng, tôi không sao rồi. Đây, mau cách ly anh ta lại, anh ta có thể sẽ biến dị lần nữa. Theo kinh nghiệm của chúng tôi, lời nguyền và ký chủ có một giai đoạn thích ứng. Qua giai đoạn thích ứng mới thật sự cộng sinh. Trước đó, Giang Hạo vẫn còn rất nguy hiểm. Hiểu rồi, vô cùng cảm ơn các vị. Tôi sẽ sắp xếp cho Giang Hạo trước. Thù lao sẽ đến ngày sau. Gia Diệp, phiền cô tiễn họ một đoạn. Đừng khách sáo, chúng tôi tự về được rồi. Đợi một chút. Cậu chính là Hoàng Ngưu của 12 con giáp phải không? Phải. Cảm ơn cậu. Cho đến giây phút cuối cùng cũng không từ bỏ Lão Vương. Mặc dù cuối cùng anh ấy vẫn không qua khỏi. Chẳng lẽ cô? Tôi là vợ của Lão Vương. Những gì Lão Vương trải qua ở Phù Động tôi đều đã biết rõ rồi. Tôi tin các vị không nói dối. Bởi vì Lão Vương mà tôi biết chính là một người như vậy. Anh ấy là người tốt, cũng là người chồng tốt, người cha tốt. Lão Vương thật may mắn, cuối cùng có các vị ở bên cạnh anh ấy. Chủ quán, thêm một bát nữa. Có ngay. Lão Hoàng hôm nay tâm trạng không tốt à? Là hai đứa nhóc này gây chuyện chọc giận cậu sao? Không có gì, nửa đêm ra quán net yêu sớm, bị tôi tóm được, giáo huấn vài câu rồi đuổi về trường. Đừng nói, nhìn cũng xứng đôi đấy chứ. Hai đứa sau này phải học hành cho tốt, lên đại học rồi hằng yêu đương, nghe chưa? Đúng rồi Cao Dương, chuyện ở công viên giải trí sao rồi? Tôi gặp quỷ rồi. Quỷ mà cậu nói là thứ quỷ mà tôi đang hiểu đấy à? Không sai. Hơn nữa, nó hình như đã để mắt đến chúng ta rồi. Ý cậu là con quỷ đó tên Sơ Tuyết cứ nhìn chằm chằm chúng ta, thậm chí còn cử một con mèo trắng cắn Tuấn Mập và Giang Hạo. Sau đó hẹn cậu lên vòng quay mặt trời, bắt cậu đốt pháo hoa cho nó xem, còn tặng không cậu trang bị. Lúc đi, con nói hẹn gặp lại. Tôi làm cảnh sát bao năm nay, hoàn toàn không phân tích nổi động cơ của nó, cứ như trò trẻ con chơi đồ hàng vậy. Nhưng nếu nó muốn giết chúng ta, đã ra tay từ sớm rồi. Nó chắc chắn có mục đích gì đó. Bây giờ không ra tay, biết đâu đấy, nó muốn vỗ bé chúng ta rồi mới sơi. Vậy nên, hiện tại tôi có hai phương án. Một là lập tức tìm kiếm sự bảo vệ của 12 con giáp, hai là tính quan kỳ biến. Chọn hai. Mấy người không tin tưởng tổ chức đến vậy sao? Vẫn chưa thể hoàn toàn tin tưởng. Huống hồ, 12 con giáp dựa vào đâu để bảo vệ chúng ta? Đó là quỷ đấy. Vì đại cục, thậm chí có thể loại bỏ chúng ta. Suy nghĩ của tôi cũng giống mấy người. Trước khi Sở tiết lộ rõ mục đích thực sự, hẳn là sẽ không ra tay. Nếu không thì đã làm từ sớm rồi. Nhưng nếu chúng ta tỏ ra chống cự rõ ràng, ngược lại sẽ chọc giận nó. Thậm chí là quỷ đoàn đứng sau nó. Nói khó nghe một chút, chính là ngồi chờ chết. Bây giờ tôi luôn cảm thấy ngày càng nguy hiểm. Thậm chí mỗi ngày đi ngủ đều cầu nguyện, hy vọng có thể cầm cự đến ngày con tôi chào đời. Mạnh lên đi, thực lực mới là chân lý. Đúng, mạnh lên. Hệ thống hiện tại tích lũy được 121 điểm may mắn. Rạng sáng hôm qua, cùng Sơ Tuyết trên vòng quay mặt trời, trải qua chưa đầy 1 phút với lợi ích gấp 5.000 lần. Vậy mà tăng được hơn 70 điểm may mắn. Hệ thống, tất cả chia đều cho thể lực và sức bền cho tôi. Cộng điểm xong, toàn thân sảng khoái. Ăn của lão Tôn một gậy. Muộn thế này rồi, phòng chiếu phim vẫn còn mở sao? Hồi nhỏ cũng từng xem bộ phim này. Câu chuyện kể về hầu vương kiêu ngạo bất kham, không khuất phục trước uy quyền của thiên đình.
Hắn vung kim cô bổng, đại náo thiên cung, cuối cùng lại trở về Hoa của Sơn, cung bày khỉ sống cuộc đời tự do tự tại. Hắc Mã, đến đây. Muộn thế này rồi, ai còn xem phim chứ? Đội trưởng, qua đây ngồi. Bộ phim này ta đã xem rất nhiều lần, vẫn rất thích. Nhưng ta có một người bạn không thích. Cậu ấy nói, nếu đằng nào cũng về Hoa của Sơn, vậy tại sao còn phải gây chuyện một phen? Ngay từ đầu ở lại Hoa của Sơn không được sao? Còn cậu, nếu cậu là Tề Thiên Đại Thánh, cậu có đại náo thiên cung không? Có. Tại sao? Bởi vì thiên đình, nó ở ngay đó. Bạch Thố không lừa ta, có lẽ chúng ta là cùng một loại người. Đội trưởng, đây có được coi là khen không? Giống như ta, không phải là chuyện tốt. Hắc Mã, từ khi cậu gia nhập tổ chức, chúng ta trong vòng 1 tháng đã lấy được 2 mảnh phù văn. Đây là chuyện chưa từng có. Cậu quả thực là phúc tinh của tổ chức. Đâu có, chỉ là may mắn thôi. May mắn cũng là một phần của thực lực. Vậy nên ta muốn trước khi đông miên, giao cho cậu một nhiệm vụ. Đội trưởng, hiện tại tôi là cấp B. Nhiệm vụ ngài giao khoảng cấp độ nào? Nếu trong khoảng B và B cộng, tôi đều có thể cố gắng thử. EC cộng. Gì cơ? Đội trưởng, nhiệm vụ cấp EC cộng mà giao cho tôi sao? Trò đùa này hơi quá rồi đấy. Tôi chỉ là một tiểu đệ cấp B thôi mà. Khi thời cơ chín muồi, nhiệm vụ tự nhiên sẽ tìm đến cậu. Đến lúc đó cậu có thể tự quyết định có chấp nhận hay không. Nếu cậu hoàn thành nhiệm vụ trong khả năng của ta và không xáo phạm nguyên tắc, ta có thể đáp ứng cậu bất kỳ một việc gì. Vậy, nhiệm vụ rốt cuộc là gì? Đây là làm gì vậy? Đây là ám hiệu cho cậu. Khi ám hiệu này xuất hiện, cậu sẽ lập tức hiểu ra. Đến lúc đó cậu hãy quyết định. Lời hứa của Long của thực rất hấp dẫn, nhưng nhiệm vụ này chắc chắn vô cùng hung hiểm. Muộn thế này rồi, ai còn gửi tin nhắn chứ? Hồ Thúc lần đầu tiên gọi chúng ta đến cấp như vậy. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Chứ ít, chuyện lớn. Vào là biết ngay. Hồ Thúc, có nhiệm vụ khẩn cấp gì sao? Cũng không có gì to tát, vừa nhận được một email mã hóa, bây giờ chiếu lên cho các cậu xem. Đặc biệt mời Hắc Mã, Thanh Sa, Hoàng Ngư 3 vị thành viên xin gửi lời mời. Hy vọng 3 vị có thể gia nhập công hội. Công hội gì vậy? Đến tên cũng không ghi, chỉ đóng một cái dấu. Ủa khoan, con dấu này, sao quen mắt thế nhỉ? Đây là Kỳ Lân, tôi không nhận nhầm chứ? Không sai, chính là cái gọi là công hội số 1 đó. Tuy các cậu mới đến, 12 con giáp lập tức lấy được 2 mảnh phù văn hối lộ. Nhưng rõ ràng là công lao của đám lão già chúng tôi mà. Có đào, cũng phải đào tôi mới đúng chứ. Kỳ Lân công hội, xin người quá đáng, ghê tởm quá đi mất. Thật sự coi mình là lão đại rồi sao? Lão nương ta. Thố tử, cô bình tĩnh chút đi, cho 3 người họ chút thời gian. Không được, không ai được đi hết. Ai đi tôi đánh gãy chân chó kẻ đó. Nói thật, tôi không hứng thú. Thật không? Kỳ Lân công hội đó nha, chỉ riêng đãi ngộ đã tốt hơn chúng ta mấy lần rồi đó. Nghe nói ở đó mỹ nữ như mây, còn cho phép yêu đương công sở nữa đó. Các người đừng có mà xúi giục tôi. Kỳ Lân công hội đã chính thức gửi thư mời 12 con giáp chúng ta. Nếu ép buộc các cậu ở lại cũng không hay ho gì. Các cậu tự cân nhắc. 3 tiếng sau, cho tôi câu trả lời. Vào đi. Hồ Thúc ta đây, cũng không phải ma quỷ gì, nhưng cả đời ghét nhất chính là những kẻ nói dối. Hiểu không? Hiểu, tôi không đi, vì anh đã hứa với tôi sẽ giúp tôi làm rõ chuyện vợ tôi mang thai. Tôi cũng không đi, ông có thể giúp tôi mạnh lên. Vậy còn cậu, Dương Dương, tôi cũng không đi, đồng đội của tôi đều ở đây. Hơn nữa đội trưởng đã nói chuyện với tôi, ngài rất coi trọng tôi, còn hứa chỉ cần tôi làm tốt sẽ thưởng cho tôi. Không tệ. Tối nay 3 người các cậu đều có thể sống sót rời khỏi đây. Quả nhiên là một kẻ điên. Ban đầu còn giả vờ thờ ơ, nhưng một khi chúng ta tỏ ý muốn đi, e là sẽ bị hắn xử tử tại chỗ. Các cậu cũng đừng trách Hồ Thúc độc ác.
Chuyện này liên quan đến Thất Đại Tiên Tri. 12 con giáp chúng ta không còn đường lui nữa rồi. Thất Đại Tiên Tri, đó là gì? Trong giới người thức tỉnh có một nhà toán học đã xây dựng một mô hình đánh giá rủi ro. Mô hình đó đã suy tính ra khi mảnh phù văn hồi lộ thứ 7 được tìm thấy, nội chiến sẽ bùng nổ. 12 con giáp chúng ta liên tiếp tìm được 2 mảnh phù văn hồi lộ đã thu hút sự chú ý của các tổ chức lớn. Nội chiến sắp đến. Về nhân tài, tài nguyên, quyền lên tiếng sẽ bước vào giai đoạn khốc liệt nhất, mà các cậu đều là những tân binh rất có tiềm năng, lại biết không ít bí mật của tổ chức. Ta tuyệt đối không thể để các cậu cứ thế mà chuyển sang phe khác. Mọi người đều là người thức tỉnh, mục tiêu cũng giống nhau, tại sao không đoàn kết lại? Ai nói mục tiêu của mọi người đều giống nhau? Hoàng Ngưu, cậu là cảnh sát, đối với nhân tính và dục vọng vẫn chưa hiểu rõ sao? Tôi chính vì quá hiểu rõ, nhất thời khó chấp nhận. Từ bỏ tưởng đi, chuẩn bị chiến đấu. 12 con giáp chúng ta tuyệt đối không nổ phát súng đầu tiên, nhưng cũng quyết không phải là kẻ hứng chịu viên đạn đầu tiên. Các cậu đã đứng về phe này rồi thì phải đứng cho thẳng, đứng cho vững. Nghe rõ chưa? Rõ, rất tốt. Đều là người một nhà thật sự rồi. Ta còn một chuyện nữa muốn thông báo. 3 người các cậu, ít nhất một người phải đến Kỳ Lân Công hội làm nội gián. Cái gì? Chúng ta phải tương kế tự kế, thâm nhập vào nội bộ Kỳ Lân Công hội. Hổ thúc, anh đây là bắt chúng tôi đi chết à? Đối phương là Kỳ Lân Công hội đấy. Quỷ mã chính là ví dụ sống sờ sờ, cẩn thận ẩn náu nhiều năm, bị lôi ra xử tử thẳng tay. Dù sao tôi cũng không đi. Nếu nhất định bắt tôi đi, thà giờ cho tôi một cái chết nhẹ nhàng còn hơn. Tôi không rảnh, tôi muốn mạnh lên. Chuyện này quá mạo hiểm. Tôi cũng... Khoan đã, chuyện này có khi nào liên quan đến nhiệm vụ bí ẩn của Long không? Vậy ta lùi một bước, không cần làm nội gián, chỉ cần đến Kỳ Lân Công hội ở lại, tinh quan kỳ biến. Đợi đến khi thời cơ chín muồi, hãy cân nhắc công việc nội gián. Tóm lại, Kỳ Lân Công hội phải có người của chúng ta, coi như cắm một con mắt. Không đi. Tôi có thể đi. Cao Dương, cậu điên rồi, chuyện này không phải đùa đâu. Tôi không điên, tôi không làm nội gián, chỉ đến đó làm tai mắt thôi, sẽ không làm chuyện gì quá đáng, như trộn tài liệu mật, ám sát, nội ứng ngoại hợp các kiểu, tôi đều sẽ không làm. Không vấn đề, chúng ta với Kỳ Lân Công hội chỉ là quan hệ cạnh tranh, chưa đến mức một mất một còn. Nói thật, làm chuyện này của thực không ai hợp hơn cậu. Không chỉ cần có dũng có mưu, giữ được bình tĩnh, còn phải đủ bị ổi. Về điểm cuối cùng này, cậu là số 1. Tôi cảm ơn ông nhé. Các cậu yên tâm, cứ coi như tôi đến công ty lớn tu nghiệp vậy. Cậu quá hấp tấp rồi. Ba chúng ta đều kiên quyết không đi. Hồ thúc chẳng lẽ lại thật sự ép chúng ta đi sao? Cảnh sát Hoàng nói đúng. Chuyện này không giống phong cách của cậu chút nào. Rốt của cậu đang làm gì vậy? Cuộc hẹn tối qua, tôi đã chạm vào vật phẩm môi giới mà Liễu Kinh Doanh gửi đến. Kích hoạt thiên phú của cổ Mỹ Mộng. Cứ tưởng cô ấy đến để trao đổi tình báo, ai ngờ cô ấy lại có mục đích khác. Đã từng nghĩ đến việc nhảy việc chưa? Một công hội lớn nào đó nhờ tôi truyền lời thành ý của họ. Đãi ngộ cơ bản mỗi tháng 30 kim mông tệ, có quyền ưu tiên sử dụng phù văn hối lộ của tổ chức, cho phép yêu đương công sở, cho phép xử lý bất kỳ thứ nào. Các điều kiện khác có thể gặp mặt trao đổi. Trưởng lão Kỳ Lân Công hội Huyền Vũ, Hân Hạnh. 12 con giáp Hắc Mã, Hân Hạnh. Chim khôn chọn cành mà đậu, bề tôi hiền chọn chủ mà thờ. Kỳ Lân Công hội là lựa chọn tốt hơn cho cậu. Tôi chỉ là một tân binh, tại sao các vị lại hứng thú với tôi? Có người tiến cử, đợi cậu chính thức gia nhập công hội, tự nhiên sẽ biết. Tôi không hề đồng ý. Liễu Kinh Doanh ngược lại đã đề xuất một biện pháp dung hòa, để Kỳ Lân Công hội trực tiếp gửi thư mời đến 12 con giáp. Dù tôi chấp nhận hay từ chối, đều có lợi. Điều khiến tôi không ngờ là Kỳ Lân Công hội rất nhanh đã gửi email đến, còn mời cả cảnh sát Hoàng và Thanh Linh làm đòn gió, gây ra một trận xáo động trong 12 con giáp. Sau đó, đấu hổ lại càng tương kế tự kế, cần cài nội gián vào Kỳ Lân Công hội. Hai chuyện này đến quá trùng hợp, lại không hẹn mà gặp, khiến tôi liên tưởng đến nhiệm vụ bí ẩn của Long. Tôi mới đồng ý. Dù sau này thân phận của tôi là gì, các cậu đều là đồng đội vào sinh ra tử của tôi. Các cậu cứ theo đấu hổ mà làm, nhất định phải bảo vệ tốt bản thân. Cậu cũng vậy. Cầm lấy. Đây không phải là thứ cậu ở chợ bỏ ra số tiền lớn mua sao? Thật sự tặng tôi một cái à? Hy vọng nó có ích cho cậu.
Sao lại là các vị? Ướt hết cả rồi, mau vào ngồi đi. Đây không phải là ca câu sao? Hóa ra tiệm hoa của chị ở đây à? Cao Dương, đến nơi đó rồi, cũng đừng quên những đồng đội cũ nhé. Yên tâm, sẽ không đâu. Cảm giác tháng ngày tĩnh lặng thế này thật khó có được. Nhất là trước lúc chia ly, lại càng thêm trân quý. Khoan đã, người đó sao giống Quỷ Mã? Hắn chẳng phải đã chết rồi sao?